thước đo chi tiết nhỏ, 分离卡， dụng cụ tiếp theo để đo độ đo đạc đó chính là thước đo chi tiết nhỏ, dùng để đo những cái vật dụng, những cái vật dụng có hình dạng tròn. Thông thường khi thao tác thì chúng ta sẽ đặt vật dụng vào trong, sau đó di chuyển. Nó cũng sẽ ở đây cũng sẽ hiển thị cái độ rộng, độ cao hay là độ gì mà mình đo đấy, đều cũng sẽ là mini. Khi các bạn sử dụng cũng phải nhớ rất là cẩn trọng, bởi vì các vật dụng đo đạc đều rất là đắt, và đặc biệt là nếu mà dùng không cẩn thận làm hư hỏng thì độ chính xác của nó sẽ không còn được đúng như ban đầu nữa.